Đây là thì ăn cơm mọi người ơi, từ từ nhá. Mình đổi ống hút đã. Alo, Châu Bùi đây. Bắt đầu một ngày mới. Bây giờ là mấy giờ hả Hạnh? 9 giờ sáng. 9 giờ sáng. Sáng nay thì Châu với Hạnh đã dậy sớm này, sau chúng mình ăn sáng này và bây giờ đi ra ngoài này. Đố mọi người biết tại sao chúng mình lại ở ngoài đây? Vì hôm nay Châu sẽ chia sẻ một cái daily routine của Châu. Đó chính là chăm sóc vườn cây. Và một cái Châu thích nhất nữa ấy, đó chính là cái sân nhà mình. Sân này là được 20 mét sân vườn, cái nhà này Châu thích nhất là vì Châu muốn có sân. Vì Châu có bí cái gian nhà nên Châu muốn có sân thật to cho hai người chạy. Và một điểm thích nhất ý đó là ấy, không nhìn thấy nhà nào trước mặt cả, có rất là nhiều người nhìn vào mặt và nhà người khác á, và đây là nhìn thấy không gian luôn. Tại vì ngoài sân nhà Châu rất là thoáng mát và thật sự là bình thường mình đi làm cả ngày á là mình về nhà mình chỉ có loay hoay ở trong nhà thôi, không bao giờ mình có thời gian ra ngoài sân này cả, và gần như là Châu không biết cái ngoài sân nhà mình nó thích thế này luôn ạ. Một năm sau. Mọi người nhìn vườn cây nhà Châu này, không ai có thể nói là Châu không có tay chăm cây được nữa. Và hôm nay thì Châu cũng sẽ chia sẻ với mọi người những cái cách mà mình chăm sóc cây, cũng như là những cái mà mọi người hay sai lầm, hay mắc phải làm cho cây của mình không có thể sống tươi khỏe. Ok, bắt đầu video ngay nhá. Để chúng ta bắt đầu xây dựng một cái khu vườn tùm, bắt đầu mua cây, mua sắm hoa, thì chúng ta cần biết cái vị trí của khu vườn. Đó là cái điều rất là quan trọng. Ví dụ như là chúng ta sẽ trồng cây ở một cái balcony, một cái ban công nhỏ và bao nhiêu mét vuông, hay là chúng ta sẽ trồng cây ở trên cao hay là ở dưới mặt đất, chúng mình có từng nào cái diện tích. Tất cả những cái điều đó đều giúp chúng ta xác định được những cái loại cây mà chúng ta cần mua, muốn mua và phù hợp. Cái quan trọng nữa đó chính là chúng ta phải biết hướng. Ví dụ như là nhà Châu là hướng đông nam, là một cái hướng đối với Châu nó rất là tốt để trồng cây, tại vì nó không bị nắng gắt. Ít lắm, buổi trưa thì có nhưng mà kiểu buổi sáng buổi chiều thì không. Hoặc là những cái bạn nào mà có những cái hướng nắng nó gắt hơn thì mình lại cần phải xác định là mình nên trồng những cây gì. Ví dụ cây nào nó ưa nắng, nó rất là thích nắng, hoặc là những cái cây mà rất là sợ nắng gắt thì mình phải tránh tuyệt đối. Thì tất cả những cái hướng rồi là vị trí rất là quan trọng để mình xác định loại cây mình mua. Ok, bây giờ từ từ Châu đã nhìn thấy là cái bạt nhà Châu đang để thế này. Đây là một cái bạt mà Châu chắn cái salon để cho nó không bị ướt á. Thì mình cứ mỗi lần mà mình sắp mưa hoặc là mình không dùng nữa thì mình lại đóng vào, xong rồi mình dùng lại mình mở ra, là rất là tiện lợi. Thì đây là cái bọc nệm này, thì mọi người có thể giữ lại tất cả những cái này để mọi người tận dụng trong gia đình của mình. Chắc chắn là mình sẽ rất là cần những cái này để ở ngoài sân nha. Nên là ai mà có thì nhớ xin, chứ khó mà mua lắm. Ôi trời ơi, hoa của Châu này, hoa của Châu xinh quá này. Đó. Ôi trời ơi, mỗi lần nhìn thấy mấy em hoa là lại kiểu em hoa. Rồi, và sau khi mà chúng ta đã hiểu và xác định được cái khu vườn của mình sẽ ra sao thì chúng ta sẽ bắt đầu có thể đi mua cây được rồi. Nhưng mà hôm nay thì rất là tiếc vì đang giãn cách nên là Châu không dẫn mọi người đi mua cây với Châu được. Rồi nếu mà có thời gian hoặc là có cái dịp thì mình sẽ đi mua cây với nhau. Và ngay sau khi mà chúng ta đã đến được hàng cây, chọn được cái cây mà mình muốn mua, mình yêu thích, thì đừng quên sẽ nhẹ nhàng nhấc cây ra khỏi chậu, kiểm tra cái phần rễ. Đó, rễ phải cần đủ dài này để có thể giữ đất trong chậu, cũng như là không bị mùn, không bị đứt nha mọi người. Và mọi người có biết là tại sao mà tất cả những cái chậu cây thì đều cần có những cái lỗ ở dưới không? Hạnh có biết tại sao không? Để tưới nước. Đúng rồi, nói đầy đủ hơn, đó chính là đây là những cái lỗ thoát nước. Tại vì khi mà chúng ta tưới cây mà chúng ta không có những cái lỗ thoát nước thế này này thì rất là dễ là cây sẽ bị úng nước, rồi là cái rễ nó sẽ bị mòn, nó sẽ bị mục, và lâu ngày thì cây sẽ bị héo, sẽ úa và sẽ chết. Thì đây là một cái điểm rất là quan trọng. Tại vì rất là nhiều bạn nha, đi mua chậu cây xong rồi nhìn thấy chậu này xinh mà ở dưới không có lỗ thoát nước và cuối cùng là cây chết. Thì đây là một cái điều rất là quan trọng, rất là cần phải lưu ý, là đất luôn luôn cần thông thoáng và tất cả các chậu chúng ta đều phải có lỗ thoát nước nha mọi người. Nhưng mà tất nhiên là vẫn sẽ có những cái loại chậu mà chuyên cho những cái cây như cây thủy sinh ấy, là không cần phải có những lỗ thoát nước, mà ở trong sẽ có những cái đá rêu, nhưng mà nó sẽ phù hợp cho những môi trường đó. Còn những cái cây mà thường mà chúng ta hay trồng ở ngoài, chúng ta thường mang về trồng đất bình thường, trồng bằng chậu đá bình thường, trồng bằng chậu nhựa bình thường, thì luôn luôn cần phải có những cái lỗ thoát nước nha. Mỗi loại cây thì sẽ có một cái thời gian mà chúng ta nên tưới khác nhau, hay là cái lượng nước mà phù hợp. Nhưng mà với những cây ở ngoài vườn của Châu ạ, Châu không có xem đến mức mà kiểu từng cây là loại cây này cần bao nhiêu nước đâu, mà Châu sẽ kiểm tra bằng cái tay của mình. Ok, thử nhá. Là Châu sẽ dùng tay của mình, Châu
chạm vào đất. Khi mà Châu thấy là nó không bị quá mềm, không bị quá nũng nước này, hoặc là không bị quá khô, có cái độ ẩm vừa đủ. Còn nếu như những bạn mà gọi là chuyên sâu hơn và cần chi tiết từng loại cây hơn thì các bạn có thể research ở trên Google. Đừng ngại tỉa tót cho cây cũng như là chăm sóc sâu bệnh. Tại vì ngày xưa khi mà Châu mới bắt đầu trồng cây, Châu nhìn thấy cây nó mới lớn lên, Châu rất là xót khi mà Châu phải cắt đi. Châu nghĩ rằng là thôi để đấy đi, mình cắt đi mình tiếc lắm. Nhưng nó không phải là một cái điều đúng đắn đâu mọi người. Đặc biệt là như cây hoa hồng nhà Châu. Ví dụ như lúc mà đầu tiên Châu mới trồng hoa hồng á, thì Châu nhìn thấy khi mà hoa như thế đúng không, Châu sẽ chỉ dám cắt một xíu ở đây thôi. Vì Châu nghĩ rằng là ôi tiếc lắm, mãi mới lớn lên được. Nhưng không, ngay trong tháng trước, trong khoảng tầm 2 tuần trước, Châu cắt toàn bộ những cái cành mà nó đã lâu rồi, nó đã kiểu được nhiều tháng rồi, nó bắt đầu nó úa đi rồi. Và tất cả những cái lá non, những cái cành non rất khỏe lên này. Và cái cành rất là chắc, rất là khỏe mọi người. Đây ví dụ như là hoa của Châu này. Gió liên tục rất là nhiều gió nhưng mà cây vẫn chắc khỏe. Thì chúng ta cần phải cắt tỉa cho cây để cây được lên những cái mầm mới và có những cái hoa thật là xinh này. Hay là hoa hồng cũng thế, nhiều khi là chúng ta chỉ dám cắt ở phía trên này thôi. Nhưng thật ra là nếu mà chúng ta muốn làm hoa hồng của chúng ta cái nụ nó to, nó khỏe, nó đẹp thì chúng ta nên cắt sâu một chút. Thì bắt đầu cái mầm nó sẽ ra từ cái nhành nó khỏe nhất. Đó, thì lúc đó cái hoa hồng của chúng ta, cái cành hoa hồng rất là đẹp. Ở đây Châu đã cắt mấy lần rồi nên Châu sẽ cắt bắt đầu từ đây. Cái lá bắt đầu nó già rồi. Đấy, cắt vào đúng cái của nó. Mình có thể gọi là trang trí trong nhà. Cái để đây nhá. Tiếp này. Cái cành này đẹp quá này. Cái cành này đã được cắt tỉa mấy lần rồi đây. Ra được nụ đẹp, ra được cái lá tươi quá này. Châu sẽ bắt đầu cắt từ chỗ này đi để em lên được cái lá mới. Rồi. Đó, sẽ ra cái nụ này này. Chuẩn luôn. Và mọi người cũng nên cắt tỉa những cái lá mà bị sâu, bị vàng, cũng như là những cái lá mầm mà bị bệnh á, thì mình nên cắt đi để chất dinh dưỡng nó sẽ truyền về những cái nhành mới, những cái nhành mà mình muốn mọc. Đó. Cái nhành này là không đẹp đúng không? Cắt luôn. Mình đặc biệt là hoa hồng nha mọi người, hoa hồng là cái loại gọi là rất là khó, rất là chảnh, nhưng mà vì em đẹp nên là em được quyền chảnh nha. Đó, em chảnh nên là em mới đẹp thế này này các bác ơi. Đây là cái đoạn mà lúc đầu tiên lúc mà Châu cắt là Châu cảm thấy phí vô cùng vì Châu cắt gần như hết cả cây luôn. Tất cả các cành Châu đều cắt. Nhưng mọi người xem. Đấy, bây giờ lên những cái lá nó quá trời đẹp này. Nó tươi, rất là mọng, rất là đủ nước nha, rất là màu rất đẹp. Rồi bắt đầu cái nụ đến từ đây. Cái nụ ở đây rất là xinh, tại vì ở dưới lá đã khỏe này, xong cái nụ sẽ khỏe nữa, sẽ rất là to. Và như Châu nói ban đầu thì những cái loại cây mà mình muốn trồng phụ thuộc rất là nhiều vào cái sở thích cũng như là với cái thói quen và những cái thời gian mình có thể dành cho nó. Bây giờ Châu sẽ cho mọi người coi nhé. Đây mọi người ơi, chỗ này là cái chỗ hoa lúc nào bao năm nay là không bao giờ là thôi ngừng nở những cái bông hoa đẹp. Đó là hoa dâm bụt này, hay là hoa 10 giờ. Hoa lá tây này cũng là một cái loại cây mà Châu thấy là dễ trồng nhất ở trong cái khu vườn nhà Châu. Cứ mọc hoài, mọc quanh năm mà chỉ cần còn nắng thôi, cả đủ nước là được. Cái lá cũng rất là khỏe nha, lá rất là tươi này, lá rất là tươi. Hay là ngay ở dưới này thì đây sẽ là cây xương rồng. Cây xương rồng này lúc đầu tiên Châu mua là ngắn đến đây này, ngắn đến đây thôi. Xong rồi cứ mỗi tuần hoặc mấy tháng lại lên một lần, lên đến đây, xong rồi lên quá trời đến đây rồi. Đó, và hôm trước nhá, mới chỉ có từng này thôi, mọi người xem vlog trước là cái chỗ mầm này là chỉ đến đây thôi. Hôm nay lại lên thêm một loạt thế này rồi. Thì đây cũng là một cái cây rất là dễ trồng, cây xương rồng. Và ưa nắng nữa, nên là những bạn nào mà không có thời gian tưới cây, những bạn nào mà nhà hướng nắng rất là gắt thì có thể trồng xương rồng. Cây xương rồng này nhìn thì tưởng là dễ nha, lên hoa rất là đẹp nha, nhưng mà có một đợt là bị dày. Và Châu cũng phải chữa rầy bằng cách là xịt thuốc rầy cho em. Đó. Hay là nếu bạn nào mà rất là thích uống trà và có những cái loại hoa để mình thả vào trà này, hay là mình làm xôi đậu biếc, xong hoa đậu biếc hôm trước Châu làm này. Và mọi người nhìn này, Châu rất là tận dụng những cái dây mà mình mua đồ, xong rồi có những cái dây thế này mình sẽ sử dụng để mình kéo những cái em cây này lên để không bị rủ xuống và không bị hư. Rồi có một cái dây để cho cây nó bám vào trong, nó bám, nó mọc lên rất là khỏe. Một cái điểm lưu ý cuối cùng nữa, đó chính là cây nào mà chịu được nắng nóng để ở ngoài, cây nào mà chịu ít nắng thì để đằng sau lấp khỏi những cái cây đó. Và đặc biệt là có những cái cây mà không chịu được cái độ nóng ở kính
thì mọi người cần để xa kính, nếu không sẽ bị cháy mất. Và đặc biệt là những cái sắt thế này nữa cũng phải để xa này. Đấy, để lên một cái gì đó để không bị tiếp xúc vào sắt thì nó sẽ không bị cháy cây. Đây được gọi là niềm tự hào của gia đình. Từ cái lúc mà em lên 6 cái nụ là Châu đã hết ầm nhà, ngày nào cũng đi ra hỏi xem bao giờ em lên. Bây giờ em đã lên hết rồi này. Đúng là niềm tự hào mọi người. Quá xinh đẹp, tuyệt vời. Và mọi người nếu mà không có nhiều thời gian, mọi người nên trồng những rau mầm nha mọi người. Chỉ khoảng tầm 5 ngày. Đây là mầm rau muống này, mầm rau muống sẽ lâu hơn một chút, nhưng mà mầm cải thì khoảng tầm 3-5 ngày là đã bắt đầu thu hoạch để ăn được rồi, rất là nhanh. Hành này, đó, thì mọi người có thể mua những cái chậu con thế này, hay là có thể là mua những cái hộp xốp để chúng ta trồng rau mầm. Đấy, rồi ăn ngon lắm mọi người ơi, cho một chút nước sốt vào ngon tuyệt vời. Và mọi người phải từ từ nha, không thể nào mà ngày 1, ngày 2 mà chúng ta có được một cái vườn cây nó tùm. Ở đây của Châu là gần 2 năm rồi, mỗi ngày mình ra mình xem là có khỏe không, xong mình sẽ kiểu mình sẽ cắt tỉa đây, xong mình sẽ trời ơi có sâu rồi, và Châu sẽ biết được những cái tình hình của lá. Đến đợt vừa rồi Châu mới xem lại hình 2 năm trước, nó rất là khác, nó khác hoàn toàn, nó không còn là cái vườn cây này nữa. Thì tất cả đều phải có thời gian để cho cây phát triển, cũng như là cái vườn cây nhà mình nó sẽ đẹp hơn, lớn hơn và khỏe mạnh hơn. Nếu như cái thời gian đầu tiên mà chúng ta có bị kiểu chưa có kinh nghiệm cũng không nên bỏ cuộc. Châu cũng đã từng chết nguyên cả khu vườn nha. Mình cần học hỏi, mình cần phải hiểu về từng loài cây, rồi mình sẽ có cái cách để mình xử lý. Và như là Châu cũng chia sẻ với mọi người thì trồng cây, tạo một cái vườn cây nó là một cái quá trình, nó không thể ngày 1, ngày 2 được. Nên mọi người hãy kiên nhẫn nha mọi người. Cái tính kiên nhẫn nó rất là quan trọng trong việc trồng cây. Bản thân Châu là cũng sửa được cái tính đó. Ngày xưa là mình lúc nào cũng hấp tấp, là mình kiểu trồng cái gì là mình muốn làm liền, hay là mình làm cái gì mình cần có kết quả liền mình mới có động lực làm. Nhưng mà cây đã dạy cho Châu một cái điều, đó là cái tính kiên nhẫn rất là lớn. Châu mong rằng là qua video này mọi người sẽ có cái niềm tin, có cái động lực để tạo một khu vườn nhỏ cho riêng mình hơn. Cảm ơn mọi người đã xem video, và bây giờ thì mình sắp mưa rồi, không phải mình sắp mưa mà là trời sắp mưa rồi. Mọi người nhìn thấy không, mới trưa thôi mà trời tối om rồi, nên là mình sẽ vào nhà và bye bye mọi người. Châu hy vọng rằng là sẽ có nhiều video về khu vườn hơn nữa, chia sẻ được với mọi người nhiều cái tip hay ho để mình trồng cây, và đặc biệt là có những câu hỏi gì về cây vườn, hay là có những gì mọi người muốn chia sẻ với Châu, những cái câu chuyện hay là những cái tips nào mới mà mọi người phát hiện ra thì đừng quên comment cho Châu biết để Châu có thể học hỏi mọi người nhá. Ok. Đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của Châu Bùi và website chaubui.net nữa nhá.